bố hoàn toàn nhé. Dạ không không. Thế An có yêu bố không? Trời tươi thì có ăn trời tươi thì. Thế An có yêu mẹ không? Thế An có yêu chị Ngọc không? Thế An có yêu ông không? An có yêu bà không? An có yêu chị Bún không? An có yêu anh Tỏ không? Có. Đó vợ có, À chưa biết nói có. thế An có yêu bà ngoại không? Có. Con bà thì An có yêu có. bà ngoại không con? Có chứ. An có yêu ông ngoại không? Có. Không. Thế An có yêu bác Hiền không? Có. Thế An có đi lớp không con? Không. Thế An có yêu em búp bê không? Con có yêu em búp bê không? Không. À, có. Thế con có chơi với cả em mèo không? Con có đi chơi với em mèo không? Không mà. Thế con đi chơi với em thỏ không? Con đi chơi với thỏ không? Chơi. Chơi. Bạn đi chơi gì?